Ok, hello xin chào tất cả mọi người nhá. Lại là mình Trường Mê Game đây. Thì trong cái clip hôm nay thì mình sẽ review cho mọi người về con tướng mới ra ở bên Trung này nha mọi người. Đấy, con mèo méo mèo này này. Nó sẽ có tên là Mặc Cẩm nha mọi người. Mình không biết là mình có dịch đúng không, nhưng mà mình sẽ gọi nó là mồn nèo nhá, được chưa? Gọi là mồn nèo cho dễ dễ nhá. Thì con mồn nèo này sẽ là cái nghề họa sư nhá. Họa sư, được chưa? Giờ chúng ta sẽ đến với phần gọi là thuộc tính đi. Đây, thuộc tính thì con này nó sẽ như này nha mọi người. 434 điểm, 100 điểm mị lực hay sao này, 76 tiềm lực này. Có sở hữu cho mình là 5 linh căn. Ngon chưa? 3 cái đặc tính màu xanh nhá, không có thể chất đặc biệt. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần gọi là kỹ năng đi. Thì kỹ năng cơ bản đầu tiên của con này sẽ là tấn công bình thường. Con này thì khác với mấy con khác mọi người, nó sẽ là hiệu quả kỹ năng sẽ là gây sát thương pháp thuật bằng 8% sinh lực HP tối đa của bản thân. Được chưa? Nó gây thay vì đánh 160% sát thương thì nó sẽ là 8% sinh lực mọi người ạ. Khá khê đấy nhỉ. Chúng ta đến với cái chiêu thứ hai nhá. Cái chiêu thứ hai sẽ có tên là Sách Mặc Thành Họa, Tung Mực Thành Tranh. Mọi người thì hiệu quả kỹ năng sẽ là gây sát thương phép thuật bằng 14% sinh lực của bản thân lên toàn bộ kẻ địch, có 50% xác suất xóa bỏ một trạng thái có lợi búp trên người kẻ địch, đồng thời gắn cho chúng hiệu ứng cấm nhận búp trong một hiệp. Nếu khi thi triển mà mục tiêu vẫn còn mang nhiều hơn 6 trạng thái có lợi, sẽ bỏ qua kháng hiệu ứng, ép xóa bỏ thêm một trạng thái có lợi nữa của mục tiêu. Ngon chưa mọi người ơi? Đánh gây 14% sinh lực của bản thân à? Cũng như là nó sẽ xóa đè búp mọi người ạ. Đánh giá thì cũng được. Ở đây mọi người ạ, chúng ta sẽ đến với phần đỏ đỏ bên này nhá. Cái đầu tiên sẽ là xóa bỏ búp này. Nó sẽ là giải trừ các trạng thái có lợi icon màu xanh trên người mục tiêu, khiến mục tiêu mất đi tác dụng của các búp này. Việc xóa búp cần tính toán dựa trên chỉ số chính xác hiệu ứng của phe ta và kháng hiệu ứng của phe địch. Cái bên dưới sẽ là cấm nhận búp này, không thể nhận thêm trạng thái có lợi này. Được chưa? Chung là con này nếu mà ra sớm thì ngon, nhưng còn ra cuối game thì mình nghĩ là cũng cơ bản thôi. Ta sẽ đến với cái chiêu cuối nhá. Kỹ năng thứ ba mọi người ạ, nó sẽ có tên là Ám Cải Chỉnh Sửa Ngầm mọi người ạ. Loại kỹ năng sẽ là bị động này. Hiệu quả kỹ năng sẽ là tăng 15% chính xác hiệu ứng cho bản thân và đồng đội này. Khi bắt đầu mỗi hiệp, xóa bỏ ngẫu nhiên một trạng thái thuộc loại miễn nhiễm của hai kẻ địch đứng ở hàng sau, đồng thời gắn cho chúng một loại hiệu ứng bất lợi kéo dài một hiệp. Hiệu ứng này được chọn ngẫu nhiên giữa khóa kỹ năng giảm tốc, siêu tấn công, siêu phòng thủ. Sau đó bản thân nhận một tầng bá cách bung à. Đây mọi người, cái đầu tiên sẽ là giảm tốc này, giảm 3% tốc độ này. Siêu tấn công này sẽ là giảm 12% tấn công này. Siêu phòng thủ sẽ là giảm 25% phòng thủ này. Khóa kỹ năng sẽ là không thể tung các kỹ năng ngoài đòn tấn công bình thường này. Cái bên dưới bá cách sẽ là mỗi tầng giúp bản thân tăng 8% miễn giảm sát thương và chính xác hiệu ứng. Tích lũy tối đa 3 tầng, trạng thái này không thể bị xóa bỏ, di chuyển hay là tước đoạt. Được chưa? Cũng được ha. Cũng được mọi người ạ. Chung là con này cũng được. Đấy là các cái chiêu cơ bản mọi người ạ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với các cái chiêu thiên mệnh nhá. Cái chiêu thiên mệnh đầu tiên của nó sẽ có tên là Vạn Tượng Canh Tân. Hiệu quả thiên mệnh của nó sẽ là khi bắt đầu các hiệp chẵn 2, 4, 6, khiến toàn bộ phe ta nhận 2 trạng thái có lợi búp kéo dài trong 2 hiệp. Các búp này được chọn ngẫu nhiên trong số miễn trừ sát thương, hồi phục sinh lực, tăng uy lực thần thông pháp bảo, tăng tốc, đồng thời bản thân nhận thêm một tầng bá cách. Cái này miễn trừ sát thương đây. Miễn trừ sát thương sẽ là miễn trừ hoàn toàn sát thương từ một kỹ năng phải gánh chịu tiếp theo nếu phải chịu sát thương nhiều đoạn multi hit. Mỗi đoạn sát thương sẽ tiêu hao số lần trừ một cách độc lập. Nói chung là miễn sát thương một đòn đánh mọi người ạ. Miễn sát thương một đòn đánh nhá. Cái thứ hai sẽ là hồi phục 10% sinh lực HP tối đa trước khi hành động này. Ui, nói chung nó nhiều hiệu ứng lắm mọi người ạ. Có cả hiệu ứng tăng tốc này, có cả hiệu ứng tăng tốc, cả hiệu ứng cái này mình nghĩ là cái gì, cái này tăng tấn công hoặc gì đó mọi người ạ. Cái này là bá cách.
Ok mọi người, chúng ta sẽ đến với nói chung là các hiệp chặn thì sẽ được búp nhá. Các hiệp chặn thì sẽ được búp, được chưa? Chúng ta sẽ đến với cái gọi là thiên mệnh thứ hai đi. Cái thiên mệnh thứ hai chúng ta sẽ có đó là kỳ tư diệu tưởng. Hiệu quả thiên mệnh sẽ là sau khi tấn công thường có 30% xác suất gắn lên mục tiêu các trạng thái bất lợi kéo dài một hiệp, gồm khóa kỹ năng, cấm nhận búp, phong ấn pháp bảo, cấm trị liệu. Lưu ý xác suất mỗi trạng thái được tính toán độc lập với nhau, tức là kẻ địch có thể dính một hiệu ứng, dính tất cả hoặc không dính hiệu ứng nào, được chưa? Cái này nếu mà kháng chúng nó cao thì cũng khó mọi người ạ. Nói chung là cái này nó sẽ ảnh hưởng bởi kháng với cả đánh trúng hiệu quả của mình ấy. Với cả mấy cái này sẽ tính độc lập nhá. Có thể nó một phát nó ăn ngay 4 cái debuff này, nhưng mà cũng có thể là chúng nó không ăn một cái debuff nào. Theo như mình hiểu thì là như thế. Nhưng mà cái thiên mệnh 2 này tính ra ngon đấy chứ nhở. Sau khi dùng tấn công bình thường, em tấn công bình thường chỉ được một con thôi. Một con thôi thì cũng nổ. Nó sẽ đến với cái thiên mệnh thứ ba này. Kẻ nó đánh tất cả kẻ địch thì lại ngon đúng không? Cái thiên mệnh thứ ba sẽ có tên là tu phúc ưu họa. Hiệu quả thiên mệnh của nó sẽ là sau khi bị kẻ địch gắn trạng thái bất lợi, bản thân sẽ phản đòn bằng cách gắn lại cho kẻ địch đó một loại trạng thái bất lợi kéo dài một hiệp. Trạng thái này được chọn ngẫu nhiên trong số cấm nhận búp này, thêm sát thương này, suy yếu chính xác này, suy yếu kháng hiệu ứng này. Hiệu ứng phản đòn này chỉ kích hoạt tối đa một lần trong mỗi lượt kẻ địch tung kỹ năng. Ngoài ra khi bị tấn công, kẻ địch mang trạng thái bất lợi tạm thời tăng 15% chỉ số miễn giảm sát thương cho bản thân. Nói chung là con này mình thấy là cũng bình thường thôi mọi người ạ. Cũng bình thường thôi, quá là mạnh. Phần lớn nó sẽ là debuff là nhiều, thôi. Chúng ta sẽ đến với cái thiên mệnh thứ tư này. Cái này chỉ là cộng chỉ số thôi. Ok, tiếp tục chúng ta sẽ đến với cái thiên mệnh thứ 5 này. Thì hiệu quả thiên mệnh của nó sẽ là khi bắt đầu chiến đấu, thanh tích lực pháp bảo sẽ tăng 20%. Và sau khi dùng pháp bảo sẽ xóa bỏ một trạng thái có lợi của tất cả kẻ địch nhá. Đồng thời sẽ nhận được các trạng thái có lợi đó. Hiểu chưa? Nghĩa là nó sẽ xóa bỏ một trạng thái có lợi của toàn bộ kẻ địch. Sau đó nó sẽ lấy cái búp đấy. Hiểu đơn giản thì mình nghĩ là nó sẽ cướp một trạng thái có lợi gì đấy của mục tiêu nhá, của tất cả kẻ địch, mỗi con một cái búp cho bản thân đấy. Hết đồng ngợ thì đấy là toàn bộ cái thông tin về cái kỹ năng thiên mệnh của con mèo meo này nhá. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cái ấy đi mọi người ạ. Mình nghĩ là cái phần gọi là kỹ năng các thứ này tạm thời mình bỏ qua nhá, tại vì mình không thấy người chơi mọi người ạ. Ít chưa thấy ai chơi. Mình nghĩ là chắc là cuối rồi người ta cũng không build con này, còn người ta build là tem phụ thôi thì cũng không soi được ấy. Thế nên là mình để lúc khác nhá. Mình nghĩ là cũng chỉ set Vân Ca các thứ để nó đi trước thôi, hoặc là gì đó đâu, tăng tốc gì đấy. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cái gọi là cái đạo binh nhá. Theo như nhiều người nói thì con mèo này phải có đạo binh mới mạnh. Mình chưa biết như nào, thực hư như nào. Thì đây mọi người, đạo binh của nó khi mà lên đỏ nhá, lên đỏ sẽ mua được bằng tiền. Thì đây xem nào. Thần thông của nó sẽ là bầy mèo múa loạn cấp 1. Sinh lực tăng 8% sau khi kết thúc mỗi hành động. Có 30% xác suất gắn hiệu ứng khiêu khích kéo dài một hiệp lên một mục tiêu kẻ địch ngẫu nhiên. Ủa con này làm tanh à? Không biết con này làm tanh hay sao mà đi khiêu khích kẻ địch ta. Nhưng mà cũng ngon mà ngạ. Nói chung là ngon nhá. Khiêu khích được thì nó chỉ đánh thường mình được thôi. Ta sẽ đến với cái bên dưới này gọi là thần thông gọi là đặc quyền này. Thần thông độc quyền dành cho con mồn nèo này. Nó sẽ là khi bắt đầu chiến đấu này, mồn nèo sẽ nhận được một lượng sinh lực HP cộng thêm tương đương với 50% chỉ số phòng thủ của bản thân. Uầy, ác vậy. Mỗi khi thi triển kỹ năng mặc sách mặc thành họa sẽ nhận được một tầng bá cách. Khi chịu sát thương chí mạng, đòn đánh kết liễu, mặc cẩm sẽ rơi vào trạng thái bất bại, không thể chết. Đồng thời điều chỉnh mức sinh lực của bản thân về 10%. Hiệu ứng cứu mạng này có thể kích hoạt một lần mỗi 4 hiệp, thời gian hồi chiêu 4 tơn. Mình thấy cũng được. Chung là đạo binh cũng được.
Nó thứ nhất là nó chuyển HP, nó chuyển thủ thành HP này. Thứ hai là sẽ có cái bất bại mọi người ạ. Bất bại 4 hiệp hồi chiêu một lần. Nên là cũng bình thường thôi, không bá lắm mọi người ạ. Con này mình đánh giá cũng bình thường thôi. Để hết rồi mọi người ạ. Mình nghĩ là hiện tại video chỉ tới đây thôi. Có gì hẹn mọi người ở các clip tiếp theo nhá. Tức là con này nó cũng chỉ có thế. Mình đánh giá thì ở mức trung bình khá đi. Ít nhất là khá hơn con Bạch Thiên Nhi mọi người ạ. Nhất là ngon hơn Bạch Thiên Nhi rất là nhiều nhá. Mình nghĩ là như vậy. Đây mọi người ạ, mình cho mọi người xem mấy cái chiêu cơ bản con mèo này nhá. Đây là chiêu có mệnh nhá. Mèo chưa mệnh. Thì cái chiêu đánh animation này rất là đẹp mọi người ạ. Con này là một con khá ấy nhá. Đây là nó ra rất nhiều đại búp này, mà hết rồi. Đánh thường này. Hầu như con này hồi chiêu hơi lâu đây. Animation nó thiết kế animation riêng luôn, thì mình thấy con này khê đấy. Cũng được, đẹp, nói chung là đẹp. Tanh được ấy chứ, nếu mà mua đạo binh thì khả năng tanh được ấy chứ. Hết rồi mọi người ạ, mình nghĩ video hiện tại tới đây thôi. Có gì hẹn mọi người các clip tiếp theo nhé. Ok, bye bye mọi người nhé.